Chào các bạn, hôm nay Zip Pro sẽ giới thiệu cho các bạn một cái mẫu bàn phím mới về của shop. Nó được sản xuất bởi Echo, hợp tác với team liên minh Xbox Gaming, tạo ra dòng sản phẩm là Echo AKS 104 Xbox Gaming Edition. Cái bàn phím này bên Trung Quốc họ sẽ bảo hành cho các bạn là 12 tháng, mà shop bên mình nhập về sách tay thì chỉ hỗ trợ các bạn 6 tháng thôi. Còn bạn nào muốn mua thêm bảo hành thì các bạn cứ 6 tháng là 150.000, rất là rẻ đúng không ạ? Cái bàn nói về hãng Echo thì là một cái hãng sản xuất gear cũng rất lâu rồi, nhưng mà ở Việt Nam thì mình thấy rất ít sản phẩm của họ. Dạo gần đây thì họ có hợp tác với Maxkey để sản xuất ra cái mẫu bàn phím Tada 68 Pro rất là đình đám trong thời gian gần đây. Nó có hỗ trợ Bluetooth 3.0 và sử dụng switch Cherry của Đức. Không biết các bạn, có nhiều bạn biết cái mẫu bàn phím đang hot này chưa ạ? Qua lại về phím của chúng ta thì cái tem gaming, cái tem Xbox Gaming là một tem được ra đời năm 2013, rất nổi tiếng của Trung Quốc. Hiện tại thì mình vẫn thấy họ đang xếp hạng 7 trên thế giới. Bây giờ bên mình sẽ khui hộp và review các bạn sơ qua về cái mẫu bàn phím này nhé. Đây, nó đóng hộp carton rất là đơn giản, nhưng mà nhìn rất là chắc chắn. Bên trong có hai đầu có mút để chống sóc bàn phím. Cái bàn phím trên tay mình là bàn phím phiên bản màu trắng hồng. Mở hộp ra thì nhà sản xuất họ tặng cho các bạn một cái cây cáp phím Space chính hãng Echo màu hồng để các bạn thay thế. Trong là cái bàn phím. Ngoài ra họ không tặng gì nữa, cable cũng không, chỗ ép bụi cũng không. Nhưng mà các bạn yên tâm nhé, shop bên mình vẫn tặng cho các bạn một cái cable nhựa và một cái cây chỗ ép bụi nếu như còn hàng nha. Bạn nào tới sớm thì còn, bạn nào tới sau thì mình xin chia buồn, không có đâu. Chúng ta bắt đầu với cái phím của mình. Đây là phím màu trắng phối màu hồng rất là đẹp, in chữ Xbox Gaming. Cảm giác bấm rất là đanh, phím rất là to. Thiết kế mình đánh giá thì nó rất là chắc, rất là nặng. Flash thì họ dùng bằng nhôm cắt CNC, rất là sang trọng, rất là sáng và đẹp. Nhưng mà cái này có nhược điểm là vẫn bị giật tê, nhưng nếu như máy các bạn không được nối map nhé. Cây cáp thì họ vẫn dùng là double shot thôi, công nghệ double shot, công nghệ phổ biến hiện nay của phím cơ. Và switch thì trên tay mình đang cầm là switch của Automu. Ngoài ra họ còn có dùng switch của Zoro nữa các bạn nhé. Đó là ở các phiên bản, ở những lô sản xuất khác thì có thể có thêm cả switch Zoro. Switch Zoro thì nó cũng không nổi tiếng lắm, nhưng mà mình đánh giá là nó cũng rất là ổn. Nó không quá bền, nhưng mà cũng không quá là tệ. Và switch Automu thì các bạn cũng biết rồi, nó được sử dụng rất nhiều trên các phím cơ bình dân hiện nay như Zenranke 610, Moto Speed. Bây giờ còn dây của họ, dây thì họ sẽ bọc dù cho các bạn để chống đứt, rất là dày, rất là chắc, tích hợp cả cục chống nhiễu. USB thì mạ vàng để giảm thiểu cái khả năng bị reset và tối ưu tín hiệu. Bây giờ mình sẽ cắm led cho các bạn coi nhé. Đấy, đó, bạn thấy không? Led màu hồng. Led màu hồng rất là sáng, rất là nam tính. Xu hướng hiện nay mình nhìn mình cũng rất là thích nữa. Nhìn sơ qua thì họ có lập trình cho chúng ta là 6 chế độ led cơ bản, là phím function và cụm phím 6 nút
insert home đeo. Đây. Rồi mình chỉnh led cho các bạn xem nhé. Đây, chế độ là rất là nhiều bạn thích. Chế độ 3. Phím bay up thì nó có 2 chế độ bạn nhé, một chế độ đứng im và một chế độ lướt sóng. Chế độ 6 thì bấm phím nào bấm phím đấy, sáng phím đấy. Còn họ hỗ trợ thêm cho các bạn là 10 profile để các bạn tùy chỉnh theo từng game. Như đây, các bạn có thể bấm profile 7 đi, sau đó các bạn bấm thêm function end để bạn thấy đèn nhấp nháy là nó là bắt đầu cho các bạn thiết lập. Đó, các bạn thiết lập các phím nào các bạn sáng, các bạn theo ý muốn của các bạn, tắt sáng tắt theo ý muốn của các bạn. Sau đó các bạn lưu là Fn function end lần nữa, đèn tắt là F function 7 là nó để lưu lại cái thiết lập của các bạn. Thì các bạn muốn reset thì rất là dễ, thì các bạn cứ function escape, sau đó các bạn thả ra bấm F1 F3 F5 là nó sẽ reset cho các bạn về tất cả các mặc định ban đầu của nhà sản xuất. Phím rất là đẹp. Cái này nó bên shop mình hiện tại giá là 1.190.000 và có 4 phiên bản nha, trắng hồng, đen đỏ, đen xanh và đen trắng, rất là đẹp. Các bạn có thể tham khảo trên tại sepro.vn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.